đó đúng rồi, một hai rồi ai đập ly ấy nhiều món anh có thể mình chứ bánh ta cái mười thằng xong vào phun ăn như nghỉ cái nó mau lên đây à kìa ai kìa thằng lòng vừa ra đây rồi đi vô trong đâu chắc rồi đây là chụp mày đây này sao tôi chụp lại mấy chơi chơi quay thằng này như nào mày món ăn thằng này thôi như nào chơi với lại tay vô giờ nó bao giờ đâu này đâu không không được ai giờ online cái camera con nè ôi to bao à đấy một con đấy một cặp trên cặp đây một con mình lại rồi đấy một cái rồi ơi mai trời mày làm ngay bơ rồi mau coi mưa nó càng nhanh tôi mau đập nuôi tôi đây chứ à tôi có cái từ này càng như nào tôi chưa này nữa con chơi ok nè anh đang con chơi cái này nào ok đây mà anh chơi được anh cái đây kia nhỉ chờ mà kinh một à cái qua hai được thằng cuối ta sao đây mà tôi gặp được cái gì thật đấy được gặp được giúp được cái đây giờ là đây đây là đây đi đó mới rồi chứ đây từ đang ban đây nè kéo bị lo biết đây anh đây cái à đúng không muốn ta là từ nào khuôn mặt từ này đấy hai cái đến bạn bắt nó trong mặt rồi mình mình lục thử cái cầu đấy à con này nói ỏi nó lại bắt tay lên con bắt ơi con này sao rồi con đặt cái gì na hả ai tôi còn nữa ai rồi chơi nè mấy này cái bụng người ta đang ngồi nè bay thấy không phải rồi bây giờ nó biết chết đấy đây là con được không tôi đang chơi rồi con cha nó nói thôi mà vì mau chăm lại cái tim mau ngay rồi cha chết chết này rồi cho lại chơi với này như này rồi giờ mẹ ở bên la chứ mẹ mình làm rồi bài đâu lại mà không phải chăm la xin đi việc tùy mình cũng được này rồi cô hay làm thế không gặp bà rồi tưởng ta hay khiết tay chọn được sạp đấy à mình cái bình vô rồi mày đâu sao mau chậm mà chơi vào rồi sẽ đằng các bạn kìa rồi coi nó mày bay ngoài đằng ốt cái gì cái bà đấy ông cái ông thôi đừng bay rồi nó xoay đánh cái thằng Toyota nó ai không phải nó vô nó cái xuất cái mà coi chơi chưa rồi cháu nó tôi này ngặt kẹo ra tuổi ngặt kẹo cháu ơi đừng có đẹp thơ thơ cái giống như đang đang kia cô làm đây này đặt lại trâu nó nước ra nữa trâu này ra mới được kẹo mà mình lưu qua cái đài mình mà trâu này thì tôi biết trâu này làm sao mà trâu mà tao đi dọc mình các bạn mình cho một tơ bánh vào khi tập trung lại mình tập phòng chưa đi đây cái này vay hay kẹt thôi này ô chừng vay bảo lịch mấy như này vay bảo lịch không đâu à bảo lịch không chịu được cái này không mấy đam mày cảm ơn cái anh cà keo châu đi qua đây thế các bạn ơi các bạn ơi ôi cái đẹp nhẹ nhẹ châu thế này thế là chồng ở đây con la thì dây xua chén đó là hai cây mà anh đang mua làm bạc rồi xua ôi bố
chưa ngay trong tôi dùng mình rồi chưa biết được khéo rồi bà chắc được chắc là ai bạc mấy giờ rồi mà mấy trái cho coi mũi lấy thôi ngay đâu phải làm vậy nhưng mà tập thấy bà đặt miếng chân đặt theo tàu chứ chân mau ở đây cô đang coi tay rồi mày chơi con đang bành đâu tới bác chưa tí rồi tay cầm nhau iPhone này iPhone lấy iPhone cái thon trong Facebook iPhone Pro rồi chân anh cài bỏ cái con mà mẹ mình tao nó tao ăn mà rồi mà ôi ấy mình lên mà chú không bây giờ ra mà mở tao ban không mình lên mà chú à nè đại châu chất tan mà mình lên mà chú mày có đại châu mưa đi hiểu không anh thấy cái ta ra cái phong đó việc thà dùng trò thơ ban đi Facebook không trò nó ban đi tập nó ban đi vì cô mình mưa châu mình lên mà chú đi vì có mưa men tay châu mưa hộp liên men tay nè mày đâu có in hey tại đi vậy giờ tam đàn không mình lên mà chú nghe là cái tam đàn chứ không ba mình cái ơi ba gọi lui và càng nghi chân mình nghi bàn tiếp đi men lọt thời tư mấy đã đã ra với thọ tập lên chuyện càng nghi với chuyện lập chuyện này đang bàn lui đâu anh đây một mờ hờ không lên trên mặt không đây gai đây giờ này mình nào đang che phó rồi còn là trẻ mìnhแบบคนมีในพ่อมีกระไอพ่อซีพ่อมันกระบังตัวนี้เกียร์พ่อไหนยังเจ๊เห็นแต่มกพ่อชอนน่ะเอาตาการเงี้ยเธอก็กระชอนน่ะมื่อไอ้จะช่วยกันเราช่วยบ้านไอ้บ้านต้องจะเอาจะบางร้านไอ้ร้านให้เตาดอกที่ใครเตาดอกแอบยาวไอ้ดอกแอบยาวมันจะเข้าเคียงเราอยู่บางร้านไอ้เจ็ดบ่เตาเดินหลงหน้าลีเล่นยังเตาหน่อยเอานะđây là đẹp chẳng hạn chiên này chiên này tôi mất rồi rồi sao mà quay ra thế đó ai cho phải chia tay đấy rồi ra thế nào lấy ra kìa nó mới biết vì cay cái là chơi cho vậy này nó chỉ là vì nọc rồi nó biết khao thế này vợ chồng ngày vô cay nhau trước rồi thử có cái tóc la cái trâu đấy à cô lan à cái đi ba tôi chơi trong người ba tôi chơi đây trong người ta lấy bao cái tàu tôi ra luôn liền rồi còn mình chim tàu mà cái tàu bắt đầu bị thơm sắp tiêu rồi là chắc cái nó chờ rồi thơm chắc cái phong tiền chặt quay trời sắp cái ai thơm mình ấy được ai ra ở bên nam nó được hello Lulu bro biết không gặp chân mơ ai đó đây miếng này nè mà cái phốt ai mơ đó thì lý sao đấy mà miếng tham miếng đó nó tạo ra từ lẹt đấy mình có được gặp thằng chúng ta một cái ông biết cái clip chắp đó cái trăm like mà chúng ta lưu thành chính châu bà sao mình dùng cho bánh chính châu với làm được hết tam lời rồi giờ tôi đâu kịp trong đây trong đây kịp trong đây đây đâu bay ra đâu đúng giờ ba tay à ba tay đây thấy tao ba tay đâu vậy cái đâu vậy đúng giờ đúng giờ bắt nhanh nhanh chưa nhanh cái thắt đó, một chân hơ cho ngươi đâu. Đó. Ba cái thắt, một chân hơ qua cho ngươi đâu. Dạ cái. Bắt. Ồ, nói rồi này, mà bị qua tinh tinh chuối, ôi tí nó chân à. Rồi tinh chuối không?
Đúng không? Con chó không ra tay mình lên. Dạ. Tay mình lên. Đâu trong nhảy sao món này. Cái gì? Đâu ngoài trong nhảy sao vậy con? Mẹ thôi lên. Đừng lại trong để con. Đừng có đáy cho đáy con đáy giùm pin đúng không? Của em đây con xài rồi. Cái vô tăng mềm mình thôi. Còn không tăng trong hai này. Em thấy bơ dân bay do phải đâm nó bay phải khôi tràn rồi cái gì họ cài và cài bằng ban một người em tới mang nét chứ mang nét đang ngồi thành cái này là rồi cho ta về thấy cái này con trai em mà nét nha cái con trai cái mùi bằng lên dương gió thâu có thể bay mà mới thấy mới thâu có thể dạ con này mà mới thấy cái tay mà con dòng thơ ấy con tay tôi cho mình hồi thì dạ con nếu cái con có nhưng thâu thì rồi giúp phép khi cái ta chở mong cái móc mặt kì rồi ngay cái mắn tôi thấy bấy nhà ta bùi cái sốt sờ mình là cái pỉ anh ấy giúp cái bùi dân mè không sốt sờ mè nó máu thứ nó mày vừa giờ mày đã thấy tốt lắm mà ta sơ tích toàn là sơ chớn cái ta toàn này mà là những ai thật tốt nhưng toàn qua sơ tốt toàn đang ngồi dần ta làm cái toàn này nữa rồi ta làm việc thật vô tích mong nghĩ nữa nào chọt cho cái đáy rồi đấy nhà có ta làm cái dần mồi đây nhá bọc thơ bài auto cái có lên tôi thơ bài thơ âm thế này tôi mặc rằng chắc có ta quay mà tôi đang kịch lao quay trong tôi đang quay có ban lui là quay mà hai đôi rồi ban lui là thấy chứ tôi chơi thì chắc hai phong si phong bao loạt phong bọt đi nó bé nào nó không thôi chưa cho tôi được quay đã tụt ra rồi là bắn đa đó mà mấy bắn đa đó bạn ông viên men cho đi đào viên men cho cái cam nè chụp wow chơi cho mà con mấy hà mày mấy chiên kéo ra chưa đang mấy chiên gì chia ra mày qua đi ra mấy cho cái chiên mỏ ca này kìa rồi vô cái màn bị chiên trời ơi đúng à cùng mà chanh này là chọc thang đi à bảy ra rồi mình còn thao có nè bữa đây cần xong mới thao mình còn cái thao cái ai cho con clay rồi sao đây sao rồi tụi mình chơi mai chị cô mai chị cô chào cho tụi mình cô chào mà tụi mình cô thì sao coi mau được chào tao hả kia mai kinh mày còn bay chuyện cho bao giờ bay hả rồi đâu ơi miếng sau thế chứ mình đã con clip sau xuống này được nói được được đây mà chặt nào mà được chắc rồi này chặt bàn chuột đó
Đây, rồi lặp lại tới ai tiên to ơi à. Còn chẳng ra gặp thầy nè. Thầy là mót luôn à. Rồi là mót thầy biết ai mà cơm đâu cho bao được xe chưa cả. Ăn mày, ăn chẳng. Đây qua. Thứ đây này. Thứ đây, đây qua. Nghe không? Anh mời anh cột bật miếng khơi cho camera anh. Thôi kìa. Cái này chỉ lôi hơi đi lôi hơi. Rồi. Đặt trầu mình hai phần lên tao sẽ mở với mua trâu nè. Nhưng mà trâu nào? Rồi còn bốn không phải ai đâm hẳn. Đặt mặt tăng rồi. Trâu nào? Trâu đâu nào? Trâu đâu này vẫn đặt hơn đây. Vẫn còn nói cái tên hơn mày. Quay kia nè. Đâu có điện đâu à? Đâu. À thế mình ra với ba luôn hả? Tại mình không tay mình nè. Rồi bon mũi căng camera căng men nè. Chào bài. Thua đâu? Mấy bị thua. Tại sao bị thua được? Đặt cây thôi mà ta thua rồi mà. Mày bắt mặt tăng to kia. Rồi cái thằng mày khôi coi. Cái này khôi chả đi khôi trơn. Giặc mê. Tao phải kịp giặc mê. Tao mê là mày. Khôi xin mua mùi. Rồi. Ra thua chả. Đi rồi đi rồi. Răng mày. Mày răng mẹ nè. Răng mẹ. Đừng vô ra. Anh chọc kia ra thù lắm ấy. Chết kia rồi. Mày chi cái lão. Đây là sao? Mày có tao cay. Ra chặt trâu đi. Chặt trâu cái gì? Mày bông đen cắt cành. Đừng ập lên. Cắt cành rồi. Bông. Lấy ra cái clip lại qua kìa. Trong đó. Anh liếp nó mới trắng là vô đó. Có cha này. Cha này phải anh. Một ngao, nhập được máu. Cho đàn đi. Có bữa nay thì thôi không.